Ok, xin chào tất cả các bạn. Trong 3 cái video là tháng 16, 17, 18, chúng ta đã biết đến một cái tương lai của lập trình Python, đó là tiếp cận trí tuệ nhân tạo. Trong đó sử dụng đến cái thư viện là OpenCV để phát hiện cái khuôn mặt trên bức ảnh và trên cái camera. Những cái video đó giúp các bạn thấy được cái tương lai của lập trình. Có nhiều thứ ở trong đó các bạn đã hiểu, như là cấu trúc lệnh rẽ hai nhánh if else, cấu trúc lệnh lặp, không xác định while. Đó là những thứ mà các bạn đã hiểu. Những thứ các bạn mới biết đó là thư viện OpenCV. Còn về hiểu cái cách hoạt động của thư viện đó thì các bạn chưa hiểu được, nhưng chúng ta sẽ hiểu về nó trong tương lai. Hôm nay chúng ta sẽ quay lại cái kiến thức rất là cơ bản, đó là lệnh rẽ nhiều nhánh if và else if. Thì trong một số cái trường hợp, một số cái bài toán đặt ra là cần đến một cái cấu trúc rẽ nhiều hơn hai nhánh, người ta gọi là lệnh rẽ nhiều nhánh. Và sau đây chúng ta sẽ tìm hiểu cái cấu trúc lệnh này thông qua một cái ví dụ. Và bài toán của chúng ta như sau: nhập vào số từ số 2 cho đến số 8, đưa ra thông báo tương ứng là thứ hai, thứ ba, và nhập vào số 8 thì thông báo là chủ nhật. Chúng ta sẽ bắt đầu thực hiện cái việc này. Cũng như mọi khi, các bạn mở cái trình là IDLE của Python lên để soạn thảo lệnh. Môi trường mở ra thì đó là môi trường dùng lệnh. Muốn soạn chương trình thì các bạn vào File và chọn New File. Dòng đầu tiên là đưa ra một cái thông báo để cho người sử dụng có thể biết được mình phải làm gì. Ở đây cái thông báo là print, nhập vào số từ 2 đến 8. Đây là cái câu thông báo. Sau câu thông báo này thì mình sẽ sử dụng cái phương thức input để nhận giá trị từ bàn phím và lưu vào biến Excel. Input nhận giá trị với kiểu là string, do đó chúng ta tiến hành ép kiểu về kiểu integer, sử dụng cái phương thức là int. Để ngắn gọn hơn, các bạn có thể rút gọn cái cặp lệnh này như sau. Đó là các bạn kết hợp cái lệnh input với cái chuỗi thông báo ở bên trong. Với cái cách soạn thảo như vậy thì chúng ta nó bớt đi một dòng lệnh, được chưa? Sau khi có Excel là số nguyên thì chúng ta đi kiểm tra nó. Nếu Excel bằng 2 thì điều kiện đó đúng thì đưa ra thông báo là thứ gì, chắc chắn là thứ Excel rồi, đúng không? Thứ Excel, vì Excel bằng 2 thì mình sẽ đưa ra thông báo là thứ Excel là thứ 2. Rồi, đó là nhánh thứ nhất. Nhánh thứ hai bằng từ khóa là elif và biểu thức điều kiện Excel bằng 3 thì chúng ta cũng đưa ra thông báo là print thứ Excel, cũng tương tự trên, đúng không? Y chang, vì Excel nó tương ứng với cái giá trị mà lưu trữ rồi thì mình thông báo Excel luôn. Tương tự nhánh thứ ba đó là Excel bằng 4 thì print ra là thứ 4. Nhưng cái lệnh print đó trông nó rất là giống nhau, vì cái biến Excel cái giá trị nó sẽ thay đổi khi chúng ta nhập vào, và thỏa mãn điều kiện nào thì nó sẽ print ra cái giá trị của Excel đó. Tiếp theo là Excel sẽ bằng 6 thì chúng ta cũng print thử Excel thôi, đúng không? Excel bằng 7, else Excel bằng 7. Đến đây chúng ta đã có 6 nhánh.
Rồi tiếp theo là Lx x bằng 8. Tới đây thì có một cái sự thay đổi là không thể in ra thứ 8, đúng không? Mà chúng ta cần là in ra chủ nhật. Do đó chúng ta sẽ thay đổi cái chuỗi ở bên trong là chủ nhật, chứ không phải là thứ x nữa. L trường hợp còn lại có nghĩa các bạn nhập vào số 1, số 0 hoặc là số 10, 15 thì nó sẽ pin ra là bạn đã nhập sai đi, đúng không? Với cái cấu trúc lệnh này thì chúng ta chỉ thực hiện mỗi lần chạy chương trình một lần. Để muốn nó chạy nhiều lần thì các bạn đặt những cái lệnh này trong một cái vòng lặp, đó là while, và điều kiện là true, có nghĩa là luôn lặp lại cái khối ở đằng dưới. Và các bạn nhớ cho nó vào thụt vào đầu dòng, nó nằm sâu ở trong while mới đúng. Và chúng ta bổ sung thêm một lần nữa, khi các bạn nhập vào cái số mà không phải từ 2 cho đến 8 thì nó cũng kết thúc chương trình luôn bằng cái lệnh là break. Break là thoát khỏi vòng lặp, mà thoát khỏi vòng lặp thì nó cũng là kết thúc chương trình. Ta lưu cái chương trình này vào cái thư mục dự án. Rồi các bạn có thể đặt một cái tên bất kỳ, thông báo thử, và để mình đặt đơn giản vậy thôi. Sau khi lưu thì chúng ta sẽ thực thi cái chương trình này. Nó đưa ra thông báo là nhập vào số từ 2 đến 8. Nhập vào 2 thì thông báo thứ 2, 4 thì thông báo thứ 4, 7 thông báo thứ 7, 8 thì chủ nhật. Và nếu chúng ta nhập vào một số ngoài thì nó thông báo bạn đã nhập sai và kết thúc luôn chương trình bởi cái lệnh break. Đấy là cái cấu trúc, toàn bộ cái cấu trúc lệnh nó rất là đơn giản. Ở đây thì chúng ta có 8 cái nhánh cuối cùng, đó chính là những trường hợp còn lại L thì đưa ra thông báo và kết thúc. Lệnh while mục đích là lặp lại cái chương trình của chúng ta cho đến khi chúng ta nhập vào một cái số mà không phải thuộc từ 2 cho đến 8 thì chương trình sẽ kết thúc. Với cái ví dụ vừa rồi thì hy vọng các bạn sẽ hiểu về cái cấu trúc rẽ nhiều nhánh. Trong cái bài toán vừa rồi thì chúng ta có 8 cái nhánh khác nhau. Nhánh thứ nhất là thông báo thứ 2, nhánh thứ 2 là thông báo thứ 3, nhánh thứ 7 là thông báo chủ nhật. Các trường hợp còn lại là thông báo bạn đã nhập sai và kết thúc chương trình. Đấy là 8 cái nhánh của chúng ta ở trong chương trình. Và cái video của mình cũng kết thúc tại đây. Chúc các bạn thành công.